tình yêu.
าอยู่ในเรือนกันนะครับดูทางถือพิจารณาเนื้อถือเราถือท่าดีจะต้องมีต้องผมน่าจะรับที่จะขออยู่เดียวเป็นที่งานนั้นผ่านเลยเยอะแล้วในแบบที่จะChúc mừng thai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa.Chồng từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc, bên người chồng yêu mặn màChàng tình xuân đậm đà, ngọt nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Từ đây xa phút long đong, chàng về.Tràn đầy cùng nâng ly, ước mong đôi bạn trẻ thương yêu nhau, xây tổ ấm sống bền lâu. Ngày tân hôn nhịp vang lên, ta dìu em theo sóng nhạc triền miên vào thiên đường tình yêu. Cầm tay nhau cùng trao thân, ôi hạnh phúc tuyệt vời, câu chuyện tình lứa đôi.Chuyện tình lứa đôi. Mai đây đường đời gian lao vẫn vui, cho trọn nghĩa tình không phai sắc đầu. Cuộc sống hòa đồng nào tươi lên, lúc đau thương giận hờn qua mau đi.Hương nồng thắm mái nhà ta. Vì nơi đây dựng tương lai, ta cùng em vun đắp cuộc đời chung, trẻ chung hoài tình yêu. Mình thương nhau dài mai sau, ôi hạnh phúc tuyệt vời. Câu chuyện tình lứa đôi, câu chuyện tình lứa đôi.Tràn đầy cùng nâng ly, ước mong đôi bạn trẻ thương yêu nhau, xây tổ ấm sống bền lâu. Ngày tân hôn nhịp vang lên,
ta dìu em theo sóng nhạc triền miên vào thiên đường tình yêu. Cầm tay nhau cùng trao thân, ôi hạnh phúc tuyệt vời. Câu chuyện tình lứa đôi, câu chuyện tình lứa đôi. Đường đời gian lao vẫn vui, cho trọn nghĩa tình không phai sắc đâu. Cuộc sống hòa đồng nào tươi lên, lúc đau thương giận hờn qua mau đi, hương nồng thắm mái nhà ta. Vì nơi đây dựng tương lai, ta cùng em vun đắp cuộc đời chung, trẻ chung hoài tình yêu. Mình thương nhau dài mai sau, ôi hạnh phúc tuyệt vời. Câu chuyện tình lứa đôi, câu chuyện tình lứa đôi. Vì nơi đây dựng tương lai, ta cùng em vun đắp cuộc đời chung, trẻ chung hoài tình yêu. Mình thương nhau dài mai sau, ôi hạnh phúc tuyệt vời. Câu chuyện tình lứa đôi, câu chuyện tình lứa đôi. Câu chuyện tình lứa đôi, câu chuyện tình lứa đôi. Câu chuyện tình lứa đôi. Cái duyên đôi mình
mãi bên nhau cháu con đầy nhà. Rộn tiếng cười ai yêu quá vui đã chưa thơm nồng nào ta cũng say một ly nữa chúc cho duyên tình mau sang tươi suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Cho em
chào đón toàn thể các cô chú, các anh chị cũng như các bạn bè nam nữ thanh niên gần xa chúng ta. Tới dây lễ thành hôn của chú rể Quang Hiếu và cô dâu Ngọc Bích. Lời nói đầu tiên, ban tổ chức chúng tôi xin thay mặt những người làm chương trình Sương Ban Nhạc Ngọc Nhân với đội ngũ nhân viên rất tận tình và chu đáo từ nhà hàng tiệc cưới An Phường, sự kết hợp rất hài hòa và đẳng cấp của anh Việt Áo Cưới Xì Cúc. Xin thay mặt toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng trân trọng nhất. Kính giới thiệu đại diện của hai gia đình nội ngoại, chúc niềm vui hạnh phúc ngọt ngào của hai con. Đại diện về phía nhà trai có ông Hoàng Quang Thái và bà Nguyễn Thị Dính đến từ thôn 8, xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, là song thân phụ mẫu của chú rể Hoàng Quang Hiếu, trưởng nam. Xin ra mắt toàn thể quý vị một tràng pháo tay. Kính thưa toàn thể quý vị, ngày vui trọng đại của đôi tân lang xin được vinh dự viết chung tên trên cái thiệp hồng và kết chui ra với cầu Nguyễn Đình Chương của bà Nguyễn Thị Lý, là đại diện về phía nhà gái của cô dâu Nguyễn Thị Ngọc Bích, trưởng nữ. Xin ra mắt toàn thể quý vị một tràng pháo tay tiếp theo. Kính thưa toàn thể quý vị, duyên ngọt ngào cho thuyền vị miến đồ, hoa tình yêu hé rộ mầm xanh, với bao ước nguyện chân thành để duyên thắm đậm ngọt lành trong nhau, hai nhà nên rễ nên dâu, từ đây nối bắc nhịp cầu xuôi ra. Giờ phút chào đài này, toàn đại gia đình chúng tôi xin được trình dòng ra mắt và cúi chào toàn thể quý vị. Kính thưa toàn thể các cô chú, các anh chị cũng như các bạn bè nam nữ thanh niên gần xa chúng ta kể đến. Quang Hiếu chàng rể Quảng Bình với cùng Bích Ngọc thắm tình sánh vai, để rồi vào với Đồng Nai ươm tình tháng rộng năm dài đơm hoa, hân hoan hai họ trôi ra. Đồng Nai dâu đã rước ra Quảng Bình, hân hoan hai đại gia đình, chúc cho con cái kết tình tân lang, mừng cho duyên nợ thiếp chàng. Quý vị hãy tặng một tràng pháo tay xin mời.
Kính thưa toàn thể quý vị, trong nam duyên thắm tình say, dầu cay cao đậm tình này thủy chung, duyên con thắm đậm tương phùng, niềm vui phù mẫu với cùng thân sinh, để đồng nay nối Quảng Bình, chung lời phát biểu gia đình cảm ơn. Đáp lại lòng nhiệt tình của quý vị có mặt dòng hồn trở gửi, xin gửi tới toàn thể quý vị lời phát biểu đại diện đến từ phía hai gia đình nội ngoại. Trân trọng kính mời. Kính thưa ba con nội ngoại hai gia đình, kính thưa toàn thể hôn trường, hôm nay được sự đồng ý của hai con, hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thần hôn cho hai con. Lời đầu tiên, tôi xin đại diện gia đình gửi lời cảm ơn tới ba con, cả anh cả chị và tất cả bạn bè đã có mặt trong lễ thần hôn của hai con chúng tôi. Cuối cùng không có gì hơn, tôi chúc toàn thể hôn trường lời chúc sức khỏe và hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị, bên nhau kết nhịp cầu tình, đồng nai cùng với Quảng Bình tuy xa, song niềm hạnh phúc đơm hoa, xét về địa lý tuy xa mà gần, cảm ơn ông táo xoay vần, mừng cho dâu rể tiến gần tương lai, hai con nên chúc nên may, bắt tay đại diện cả hai gia đình, rất chào quý mời đại diện của hai gia đình bắt tay nhau và thắt chặt tình xưa ra, quý vị hãy đổ một tràng pháo tay thật nào nhiệt, xin mời. Người ta nguyện ước chung một tương lai, người ta mong ước riêng dành cho ai, người ta sẽ về bên nhau mãi mãi. Ngày cưới để đôi ta hạnh phúc, trái tim ta mừng vui, phật nguyện thề đắm đuối với chàng sao trên trời, thề tình yêu sáng trang câu chuyện đời sáng trang. Ngày cưới để ta sang ngắm xem đời còn thanh thản, để ta vun đắp mối tình trong sáng, ta không quên mang tình theo năm tháng. Đồng nai duyên con tháng rộng năm dài, hôm nay chung một tương lai mặn nồng, đậm đà sắc thắm rượu hồng, dân rượu đôi bạn tay vòng chúc nhau, đôi tay lang sẽ vòng tay nhau và chúc nhau ly rượu hạnh phúc. Xin mời đại diện của hai gia đình cùng ly, toàn thể quý vị hãy đổ một tràng pháo tay thật nồng nhiệt, xin mời. Toàn thể quý vị, sau ngày trọng đài của đôi tân lang hôm nay, an phường hai tiếng thân thương, họ đi phục vụ hôn trường gần xa. Xưa nay có một món quà để chúc đôi bạn một nhà nên đôi. Xin chào quý vị, món quà đến từ nhà hàng tiệc cưới An Phường. Toàn thể quý vị, quà vui với đại gia đình để mừng dâu rể đường tình tân lang, cảm ơn quà tặng nhà hàng, chúng ta hãy tặng một tràng pháo tay, xin mời.
em mẹ I'm on the other side.
mười năm xa vắng. Anh sẽ đưa em đi tìm một giấc mơ đời. Mười năm lạc loài phải không em, mười năm đời chờ chiếu trong tim. Ta trọn vòng thân, ta trọn vòng ân, mang tuổi hoa niên làm thiệp phong trần. Bóng ta ngã trên đường
Tết này anh không thèm keo mứt, vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết này anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu, vì đã có em đem lại mộng đời tô thêm vào lòng người chan chứa mọi nguồn vui. Tết này anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc.